khai hệ thống ZTL và Endian Firewall trong hệ thống mạng. Mô hình triển khai của mình sẽ gồm có một Endian Firewall, một máy DC1 là ZTL Server, một máy DC2 sẽ là bản backup của DC1, một Win 7 và một Win 10. Đầu tiên sẽ là triển khai hệ thống ZTL. Các bước cài đặt và link cài đặt thì mình có ghi trong báo cáo, mọi người có thể xem. Sau khi cài đặt thì màn hình chính sẽ chuyển sang trang đăng nhập. Ở đây chúng ta sẽ nhập tài khoản và mật khẩu và tiến hành các bước cài đặt tiếp theo. Tiếp đến chúng ta sẽ chọn tên domain. Ở đây mình sẽ chọn tên domain là ztl-domain.lan và tiếp tục cài đặt. Sau khi cài đặt thành công, chúng ta sẽ đến được trang chính của ZTL. Ở đây nó sẽ có rất nhiều các chức năng. Trong video này mình sẽ demo một vài chức năng chính. Đầu tiên sẽ là zone các client và domain. Để zone được client và domain thì chúng ta sẽ phải tạo một vài các user. Đầu tiên mình sẽ tạo một user. Đây sẽ là user để các client có thể zone vào domain. User này sẽ thuộc domain admin group. User thứ hai là user client. Đây sẽ là user để các client có thể đăng nhập vào domain và user này sẽ không thuộc domain admin group. Sau khi tạo hai user thành công, chúng ta sẽ đến Windows 7 và tiến hành zone Windows 7 vào domain. Ở đây thì mình đã zone thành công và sử dụng user client để đăng nhập. Windows 7 đã thuộc domain ztl-domain.lan. Chức năng tiếp theo mình muốn nói đến trong video này là DHCP. Ở đây thì mình đã cài đặt sẵn một DHCP. DHCP của mình sẽ bắt đầu từ 192.168.10.2 và kết thúc là 192.168.10.132. Chức năng tiếp theo là Web Server. Ở đây mình đã tạo sẵn một Web Server. Để tạo được Web Server này thì bạn chỉ cần add new, thêm tên Web Server, chọn SSL Support, tùy bạn chọn và add là xong. Đây là các cấu hình mình cài đặt ở trên DC1. Tiếp theo đến DC2. Đây là backup của DC1. Vậy nên chức năng đầu tiên sẽ là backup. Ở đây bản backup của mình bị disable bởi vì có một vài các config chưa lưu. Thì đầu tiên chúng ta sẽ lưu change, save và change.
đã save thành công. Sau đó chúng ta sẽ chọn backup. Backup thành công. Đây là file backup chúng ta vừa tạo. Sau đó chúng ta sẽ lưu file backup về. Đây. File backup này sẽ được chúng ta sử dụng khi web server bị lỗi và chúng ta muốn backup lại bằng cách chọn browser và chọn file backup mình muốn. Và ấn restore là xong. Chức năng tiếp theo mình muốn đề cập đến ở DC2 là mail server. Đầu tiên chúng ta sẽ cài đặt các option của mail server. Sau khi cài đặt xong, chúng ta sẽ bấm trên. Tiếp theo sẽ chọn tên của mail server bằng add domain. Đây sẽ là tên mình chọn. Chúng ta sẽ tiến hành kiểm tra bằng cách vào user template. Chúng ta có thể thấy ở mail thì đã có default domain là a.gentier.domain.lan. Khi đó, mỗi khi chúng ta tạo user, chúng ta sẽ có được các user có sẵn mail thuộc mail server. Đã có. Tiếp theo chúng ta đến với Endian Firewall. Đầu tiên là config Endian Firewall. Thì cái phần tải và config này mình đã ghi trong báo cáo. Ở đây firewall của mình sẽ có hai IP, một là 192.168.0.15 và hai là 192.168.10.50. IP thuộc Green Zone này sẽ là IP cục bộ để các máy tính trong nội bộ có thể kết nối đến firewall, và IP của Red Zone bên dưới sẽ là IP để kết nối vào mạng. Tiếp theo chúng ta sẽ sử dụng Win10 để kết nối vào firewall. Máy Win10 của mình cũng sẽ có hai IP. Thứ nhất là IP 192.168.10.149 để kết nối vào mạng và IP cục bộ 192.168.0.17 để kết nối đến firewall. Mình đã ping đến firewall và thành công. Khi ping được thành công như vậy, chúng ta có thể sử dụng IP của firewall để vào config firewall. Chúng ta sẽ nhập giống với IP bên trên 192.168.0.15 2.10443. Và chúng ta có thể đăng nhập vào Endian Firewall Community. Ở đây mình đã đăng nhập sẵn rồi. Ở firewall này thì đầu tiên
Ở phần firewall này, đầu tiên chúng ta sẽ set các rule. Rule đầu tiên mình muốn tạo sẽ là rule cho phép các IP bên ngoài truy cập vào trang web của Gentle. Đầu tiên chúng ta sẽ chọn uplink main IP on no. Đây là tất cả các IP đều có thể truy cập. Service sẽ chọn HTTP, protocol là TCP và port là 80. IP này là IP của server Gentle. Và update rule. Tiếp theo, chúng ta sẽ tạo rule cho phép các máy bên ngoài có thể truy cập vào email bằng cách mở các port. Thứ nhất là port 25. Port 25 service sẽ là SMTP. IP là IP của server. Tiếp theo là port 110. Service là port 3. Cuối cùng là port 143. Service là IMAP. Tiếp theo mình sẽ tạo proxy để ngăn chặn các địa chỉ IP bất kỳ truy cập đến các trang web mình muốn. Ở đây mình sẽ chọn IP bị chặn chính là IP của máy này luôn, 192.168.0.17. Và trang web mình muốn chặn là facebook.com và youtube.com. Đầu tiên chúng ta sẽ bật HTTP proxy xuống phần log setting và tích enable, tích hết tất cả các thứ và save vào. Tiếp theo sang phần web filler. Sang phần web filler chúng ta sẽ add new profile. Ở đây mình đã tạo profile sẵn rồi. Đầu tiên sẽ set tên của profile. Tiếp theo chúng ta có thể chọn được các nội dung mà chúng ta muốn chặn. Ở đây mình sẽ chọn nội dung người lớn, chọn chặn ma túy và chọn chặn hack and waste. Ngoài ra chúng ta có thể chọn chặn các trang web chỉ định. Ở đây mình sẽ chọn chặn trang web facebook.com và youtube.com. Và trên apply. Sau đó chúng ta sẽ sang phần access policy để thêm policy mới. Ở đây mình đã thêm sẵn rồi. Đầu tiên IP sẽ là IP mình muốn ngăn không cho kết nối đến các trang web. Ở đây mình sẽ chọn 192.168.0.17. Chọn Allow Access Policy. Filter Profile sẽ là cái profile mình vừa tạo. Chọn Enable Policy Rule và tạo. Apply. Vậy là tạo thành công. Sau đó chúng ta sẽ sang phần HTTPS Proxy. Tiến hành tạo mới certificate. Sau khi tạo mới thành công, chúng ta sẽ download về. Sau khi download xong, chúng ta sẽ vào setting. Gõ chúng ta sẽ tìm Manager Certificate. Chọn chốt Root Certificate
authorize, import, next, browser. Đây sẽ là cái certificate chúng ta vừa tải về. Next, next tiếp, finish. Như vậy là xong. Ở đây mình đã có sẵn certificate từ đầu rồi nên là giờ nó sẽ ghi đè. Import thành công. Sau đó chúng ta sẽ check thử hai trang web facebook.com đã bị Danny và YouTube không bị Danny luôn. Như vậy là thành công.